Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món xôi của người Hồng Kông, đó chính là xôi xào. Nếu mà mình thích xôi mặn thì Diễm nghĩ món xôi này mình rất là thích luôn. Cách làm thì đơn giản và xôi ăn nóng ngon, nguội vẫn ngon luôn, thơm thiệt là thơm. Món xôi xào này mình có thể ăn sáng hay ăn trưa, hoặc là khi mà nhà có tiệc mình làm cũng được. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món xôi xào Hồng Kông với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị nếp trước. Nếp để dùng cho món xôi này mình nên dùng nếp hạt tròn. Công thức này mình cần 500g. Nếp hạt tròn thì Diễm dùng hiệu này ha. Ở Việt Nam thì mình dùng nếp cái hoa vàng hoặc là nếp ngỗng đều được. Nếp này bây giờ mình đi cho lại 2 cho tới 3 lần nước. Sau đó mình sẽ cho nước vào mình ngâm. Mình nấu rất là nhanh, mình chỉ ngâm nếp này 30 phút thôi. Nước ngâm là nước ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh. Mặc dù mình nấu nhanh nhưng mà mình vẫn phải ngâm nếp 30 phút như vậy, để nếp nó hút được tí xíu nước thì khi mà mình nấu nhanh nếp vẫn dẻo, không có bị cứng. Ăn kèm với xôi thì Diễm có 100g lạp xưởng là 2 cây như vậy, và 100g thịt lạp. Thịt lạp thì Diễm đã chia sẻ cái công thức làm rồi, mình có thể xem lại, hoặc là nếu mà mình không có thịt lạp thì mình có thể dùng 200g lạp xưởng luôn. Thịt lạp và lạp xưởng này bây giờ mình sẽ mình hấp chín nha. Miếng thịt lạp này nó hơi dài đó, vì vậy Diễm cắt cho nó nhỏ, cắt ra làm đôi. Mình cho chung vào với lạp xưởng. Rồi mình bắt một cái nồi nước sôi đó. Khi mà nước sôi rồi thì mình cho thịt lạp và lạp xưởng lên mình hấp. Mình hấp thịt lạp và lạp xưởng ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 20 phút. Trong thời gian này mình đi chuẩn bị thêm những nguyên liệu ăn kèm. Lấy một cái chảo nhỏ, bây giờ Diễm cho vào đây 50g đậu phộng. Mình cho thêm vào tí xíu dầu ăn nha, khoảng 1 muỗng cà phê. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo đậu này lên bếp, mình để lửa trung bình và mình rang lên. Có dầu như vậy mình rang luôn cái vỏ đậu thì vỏ đậu nó không có bị tróc ra, đồng thời đậu ăn nó vừa giòn, nó thơm nữa. Mình cứ đảo đều nha. Khi mà mình thấy đậu nó hơi chuyển sang cái màu nâu đỏ đó là được. Cái vỏ nó hơi tách ra như vậy. Nhắc khỏi bếp thì mình đảo thêm tí xíu, tại vì lúc này cái chảo nó còn nóng đó. Rồi mình để ở đây cho đậu nó nguội là nó giòn tan luôn. Diễm có thêm ở đây là một cái trứng gà. Và để chiên cho trứng nó mỏng và nó dai nó ngon đó thì mình cần thêm 1/4 muỗng cà phê tinh bột bắp và 1 muỗng cà phê nước. Mình pha nước và tinh bột bắp như vậy để mình cho vào trứng thì nó dễ tan. Nếu mà mình cho trực tiếp tinh bột bắp vào trong trứng thì mình đánh không thể nào tan được đâu. Đó, mình khuấy ra cho thiệt là đều, rồi mình cho chung vào cái trứng gà. Bây giờ mình đánh tan nha, cho lòng đỏ nè, lòng trắng nó đều với nhau. Để chiên cho cái trứng nó đẹp và nó mịn hơn thì Diễm cẩn thận Diễm rây cái này lại. Đó, mình lấy một cái rây nhỏ nè, mình rây. Lòng trắng trứng nó còn chưa có tan thì mình tán nó ra ha. Rồi sau đó mình đi chiên luôn nha. Bắt một cái chảo nhỏ lên bếp, cái chảo này nó có đường kính là 12cm. Diễm cho vào tí xíu dầu ăn thôi, khoảng 1 muỗng cà phê. Rồi mình lấy giấy nhà bếp đó, mình sẽ thoa đều dầu. Vừa khô ráo thôi, không cần dầu nhiều ha. Rồi mình bật bếp lên, mình để lửa trung bình nha. Đó, mình để cái bàn tay mình cảm nhận cái hơi nóng thôi là bắt đầu mình cho trứng vào. Trứng mình nên khuấy trước khi mình cho, tránh cho tinh bột bắp nó bị lắng đó. Mình không nên để chảo nóng quá ha, tại chảo nóng quá lúc mà mình cho vào trứng nó chín nhanh mình tráng ra nó không có được đều. Đó, tráng đều xong mình sẽ đổ cái lớp trứng dư ra lại. Rồi mình để cái chảo trứng lên, mình chiên cho nó chín. Mình để lửa trung bình hoặc là lửa trung bình nhỏ nha, rất là nhanh chín luôn. Mình dùng cái cây quết bột đó, mình khơi nhẹ cái thành của trứng, mình thấy nó chốc ra dễ dàng là nó đã chín ở bên dưới, thì mình lật nó lại. Đó, rồi mình chiên khoảng cỡ chừng 15 cho tới 20 giây cho cái mặt trên nó khô ráo đó. Cái này mình không có cần chiên vàng ha. Đó, mình dỡ lên, mình thấy nó khô ráo rồi thì mình lấy ra khỏi chảo được. Rồi mình tiếp tục mình cho cái phần trứng còn lại vào. Mình cũng tráng ra cho đều.
Và trứng nó dư đó thì mình lại đổ ra nha. Như vậy thì mình sẽ có được những cái miếng trứng rất là mỏng. Một cái trứng gà đó với cái chảo đường kính 12 cm thì Diễm đổ được 3 miếng mỏng như vậy. Trứng á, mình cuộn lại rồi mình cắt ra thành từng sợi nha. Mình cắt thành từng cái sợi nhỏ ha, như cái tăm tre đó là được. Trứng mình chiên đúng á, thì rất là dai. Và trứng chiên này á, mình dùng để mình ăn bún thang đó. Nó phải sợi ra như vậy nè, như vậy rất là ngon. Thịt lạp và lạp xưởng á, khi mà Diễm hấp được 20 phút rồi, mình mở ra mình kiểm tra ha. Đó, mình thấy nó ra nước và nó chín trong như vậy thì mình nhắc khỏi bếp và mình cắt nhỏ nha. Tùy kích thước của lạp xưởng đó thì cây lạp xưởng này á, Diễm cắt ra làm đôi. Sau đó Diễm cắt ra thành từng cái miếng như vậy. Cái độ dày đó khoảng chừng 1 cm á. Đừng có cắt nhỏ quá ha. Cắt như vậy á, lúc mà mình ăn chung chúng miếng lạp xưởng nó sẽ ngon. Thịt lạp á, thì mình bỏ cái phần da đi. Còn nếu thích thì mình để cũng được. Và mình cắt miếng thịt lạp làm sao cho nó bằng kích thước của miếng lạp xưởng là được. Có thịt lạp á, làm cho cái xôi xào này nó có cái mùi rất là thơm đặc biệt. Thêm một nguyên liệu để tạo thêm mùi thơm đặc trưng cho món xôi xào này đó chính là tôm khô. Tôm khô mình cần 50g và tôm này mình nên dùng cái loại tôm nhỏ thì sẽ ngon nha. Tôm khô này Diễm cho nước ở nhiệt độ phòng vào, Diễm ngâm trong vòng 10 phút, mình không có cần ngâm lâu ha. Sau 10 phút thì mình sẽ mình đổ tôm khô ra một cái rây cho nó ráo nước. Rồi để ở đây, bây giờ mình quay lại với phần nếp. Nếp mình ngâm được 30 phút thì mình thấy nó đã hút nước và nó căng, nó mọng như vậy. Đổ nếp ra một cái rây cho ráo nước nha. Tại vì cách nấu này mình sẽ xào, vì vậy mình cần để ráo nước để mình đông nước vào cho chính xác. Mình để ở đây khoảng chừng 3 cho tới 5 phút. Diễm dùng một cái chảo chống dính nè. Rồi mình cho nếp vào. Lượng nước thì mình cần 300ml hay là 300g. Để cho sôi đậm đà đó thì mình có thêm 5g muối. Và để tạo màu cho sôi thì Diễm có 18g nước tương là 1 muỗng canh. Nước tương này là nước tương lạc hiệu Ly Kum Ki nha. Và mình có thêm 5g hắc xì dầu là 1/2 muỗng canh. Có hắc xì dầu sẽ làm cho cái màu nó sẽ đậm, nó đẹp hơn. Còn nếu mà mình không có hắc xì dầu thì mình có thể thay bằng 1 muỗng canh nước tương lạc cũng được. Và mình cần thêm 12g dầu ăn là 1 muỗng canh nha. Có dầu để khi mà mình xào nếp nó sẽ không có bị dính vào trong cái chảo. Hạt nếp nó cũng bóng, nó đẹp hơn. Mình trộn lên cho thật là đều nha. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp, mình xào nếp liền luôn. Xào nếp này Diễm lưu ý là mình để cái lửa lớn ha. Bếp Diễm có 9 số là Diễm để số 9 luôn. Mình đảo nhẹ nhàng, mình đợi cho tới khi bắt đầu mình thấy nước nó sôi lên như vậy. Rồi bắt đầu mình đảo thiệt là đều nha, cho cái nước nó hút vào trong hạt nếp. Cách xào này thì mình nấu sôi rất là nhanh, Diễm thấy ăn nó cũng không có bị nóng cổ như là mình ngâm nếp nè. Và hạt xôi khi mà mình để nguội nó vẫn dẻo, không bị khô cứng. Đó, khi mà nước rút như vậy, mình lưu ý là mình lúc nào cũng giữ cái lửa lớn nha. Mình sẽ thấy khói tỏa lên nhiều và nó nghe tiếng xèo xèo luôn đó. Thì mình cứ đảo cho tới khi mà mình thấy cái hạt nếp nó tơi, nó rời ra như là mình chiên cơm chiên luôn đó. Đó là như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp ha. Và mình tiếp tục mình đảo thêm chút nữa. Tại vì lúc này cái chảo nó rất là nóng. Đó, mình xem ở đây. Lúc này là nếp nó đã chín gần như là 50% luôn á. Lót một cái tờ giấy nướng bánh cả các lỗ vào trong cái sửng ha. Nếu mình có dải thì mình lót dải. Rồi mình cho nếp đã xào vào. Mình trải nếp ra cho đều. Và mình làm thành những cái rãnh đó. Như vậy để cho cái hơi nước tỏa lên, nếp nó sẽ được chín kỹ. Bắt sẵn một nồi nước sôi. Khi mà nước sôi rồi thì mình cho nếp lên mình hấp. Với cái lượng nếp này và mình đã xào thì mình hấp 20 phút là nếp nó chín ngon. Mình để lửa trung bình nha. Sau 20 phút mình cũng nên mở ra mình kiểm tra. Mình thấy nếp nó đã chín, nó trong, nó bóng, nó dẻo như vậy. Mình ăn thử ha. Nhất là những cái hạt nếp ở trên đó. Ăn mình thấy nó dẻo,
không có bị nhão nè, rất là ngon luôn. Mình nhắc cái sửng nếp này ra khỏi bếp, rồi mình lấy một cái chảo lớn chút nha. Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Để bây giờ mình xào thịt lạp rồi mình cho xôi vào mình xào luôn. Diễm có ở đây là 20g hành tím băm. Nếu mà theo công thức gốc anh Hùng chia sẻ cho Diễm thì không có dùng hành tím, nhưng mà Diễm thích hành tím cho nó thơm đó. Cái này là tùy mình nha. Mình để lửa trung bình và mình xào tới khi mà mình thấy hành tím nó vàng vàng như vậy nè, đừng có quá vàng nha. Thì mình cho tôm khô hồi nãy mình đã ngâm, mình vớt ra cho ráo đó, mình cho vào luôn. Mình giữ lửa trung bình và bây giờ mình xào cho cái tôm khô mình nó thơm. Khi mình thấy tôm khô bắt đầu nó nổi bọt lên như vậy nè, rất là thơm, thì mình mới lấy lạp xưởng đó, hồi nãy mình đã hấp chín và mình cắt nhỏ, mình cho vào trước. Cho lạp xưởng vào, mình cũng giữ lửa trung bình, mình đảo thiệt là nhanh nha, khoảng chừng 15 cho tới 20 giây à. Thì mình tiếp tục, mình cho thịt lạp vào. Lưu ý là mình không xào lâu ha. Cho thịt lạp vào thì mình cũng đảo nhanh, khoảng từ 5 cho tới 10 giây, tránh cho phần hành nè, tôm khô nó bị cháy đó. Thì mình nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Tùy mình nha, nếu mà mình không có ăn bột nêm thì mình không cho, hoặc nếu mà mình có bột ngọt thì mình cho bột ngọt cũng được. Đảo nhanh thêm một lần nữa, khoảng chừng 10 giây thì mình mới lấy xôi hồi nãy mình đã hấp chín đó, mình cho vào hết luôn. Lúc này mình giữ lửa trung bình nhỏ nha. Rồi mình dùng cái cây quýt bột đó, bây giờ mình sẽ xào cái xôi này. Diễm thấy mình nên dùng cái cây quýt bột thì mình tán cái xôi ra nó sẽ dễ dàng hơn. Xào rất là nhanh, thời gian khoảng chừng 1 cho tới 2 phút à. Mình thấy cái nhân thịt nó thấm đều vào trong cái hạt xôi, và hạt xôi nó thấm dầu nó bóng là được. Cái xôi này thật ra khi mà mình xào xong mình sẽ cho vào sửng, mình hấp thêm một lần nữa, khoảng 5 phút là mình ăn. Nhưng mà Diễm thấy mình ăn liền như vậy cũng rất là ngon. Nếu mà nhà mình có lá sen thì mình sẽ gói xôi bằng lá sen rồi mình cho lên mình hấp thì thơm lắm luôn. Xôi này mình có thể nấu sẵn như vậy rồi mình cất vào trong tủ đông đá đó, khi ăn thì mình lấy ra mình hấp lại. Lúc trình bày thì mình cho đậu phộng lên nè, vài hạt thôi ha. Rồi mình cho trứng mình đã chiên và mình cắt sợi. Mình cho thêm hành lá mình đã cắt nhỏ nè, phải có nha, như vậy nó mới thơm. Và thêm một loại rau không thể thiếu, đó chính là ngò. Ăn kèm xôi này thì phải có ngò ha. Ngò sẽ giúp tăng thêm cái hương vị của món xôi rất là nhiều. Xôi này mình ăn như vậy là đã đậm đà rất là ngon. Nhưng nếu mà mình có cái sốt XO mình cho vào lại càng ngon hơn. Cái sốt XO này là của anh Hùng làm rồi gửi cho Diễm nè, để Diễm ăn thử cái vị, để Diễm chia sẻ lại công thức cho mình làm được chính xác hơn. Hạt xôi dẻo thơm thiệt là thơm, ăn cùng với lại cái trứng dai dai nè, ngò, rồi thêm lạp xưởng ngọt ngọt vị đậm đà, rất là hấp dẫn luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được món xôi xào Hồng Kông thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.